Wow. Oh! Oh my god. Oh! Ngo nhựa sạch my skin lòng sát nè đó nữa ba sầm rắp cả nhà ba có đôi chia ba bộ rõ phong đai ba chỉ muốn nâng skin ca cao bùng bay nâng AUG giang sơ sát phong đai nè đó nè vô tỏ lõm chút nè chú mực chú mát pro chán sva cấm o fan ba cô đồ shop có đôi chia fan Pubg ba tỏ nè phong đai nè đó nè vô tỏ lõm chút nè chú mùi nâng ca update thông mây nâng ba ở elite ha ti đọc làm bày vừa tập lọt mà chụp khnề tiệt hơi hay nào khnề bán skin chỉ trang có đôi chia cả tab mà wow bây giờ vậy đây sầm khán tụi với trên tụi bốn cứ chụp mũi nâng skin cầm lên ca cao bằng bảy chụp mũi nâng AUG đồ sờ sát bằng bảy chụp mũi nâng rụt bẹ đông chút chút sầm rạp bà du viện này phong đại ba chập sần cho vậy cho cái này nè cái này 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 oh mà chụp mũi nâng cả nhà đồ sờ sát nâng skin lan đồ sờ sát phong đại oh my god bà man bro chăn chỉ cái nông lan nâng can tè đam tè mà đong ủa sao kia nè mà nè sao kia mà ồ tẹp lơ chi cầm san mẹ nè nè hơi bà nè cứ chơi skin này dưỡng từ tua bán là pay đại nọc nè thuộc cả upgrade elite pack mây ti đập bằng bay robot và Pubg mobile wow nhựa sạch thơ thơ nè nọc nè ai thuộc cả bạn đã bà UC và mũi rồi UC các bạn rico bông on ai thuộc cả upgrade từ một con bằng bay rồi UC đại bông on ai miên ca unlock mà cái ta unlock nơi cái lại item chỉ trả này giờ ai để tôi ba cho mỗi nó frame của bộ bài nâng guitar yeah chân được không nông nâng miên item trả mình tên này đó cái này đi hơi mà nhận sạch đôi còn cái kệ bao chân này đó cái này mà wow damn như chốt mấy sao mình tên mà lia ta khâu lấy tê mà đào mạnh tam smile và cả tay chọc bên khâu và cho mỗi nâng skin AUG oh my god damn này đó cái này mà nó chạm co tiết mà ở quán mà đăng thay này ở đây chỉ fan bà ở Pubg Mobile đăng tài với cả bọc ơi complete với cả top up tao này giờ cô đã shop bà chẳng ở lời dương mơ item tiết tiết sân ở này bà nè item trả nam mà chắc lại bà item trả có bốp sát choi máy có bốp cóp xử lý cho bố với sát sát mấy nó nhẹ sai thật thật mà các bạn rõm ôi trời bà ô hô à lấy nè mà dùng hot skin lần em tầm mong ô chặt dùng thằng mày chết nè na cái lỗ bà cái lỗ bà cái hai cái lỗ pro bà Pubg Mobile đang off nè bà đã hơi tơ jam ca nè bà skin thằng mày màu hơi woo bị ai tiệt nhẹ sạch đôi còn cái bao chân nè anh em này oh my god chốt mai lòng lôi tao mong nè ô ô này mua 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 oh look at this man wow damn wow wow cop series có bay tiết mà có bay cả sát đây nó không mà oh my god ui này ca cao bầm bảy à skin ca cao bầm bảy mà nhớ sạch đôi còn cái bà style rom thông mấy nó không nè ai thôi ca đã ui anh đi style lên channel nhớ sạch nó trời sẽ kì này cái kì này sợi ô xong ui mà sợ cái style lôi tiết mà ô bình tạ nì hơi mạch đây nì chốt thông mấy uhu oh my god wow wow lôi khả năng mình tên muốn nè lôi khả năng mình tên nè ông nè chắc nó không nên ai thua ca upgrade nè xin nè nó không nên ca top up bà đã vô skin ông nâng complete thua ca top up tam để dựa cô đã shop yeah nè ông nên ai thua ca top up tam để dựa cô đã shop nên thiệp nghi sưu lại là toàn chất chắc bọc ôn ai thua ca top up tam để dựa cô đã shop đấy prao tam là dựa website they must buy chân nó không cho mà không nè nhằm đạn link là không đi xịp sân ấy hai nó không còn tỏ chơi tỏ lớn đi càng lớn cái đạn mò mong mà cứ mỗi sân thamay thamay mong mà chơi lớn nâng mắc cứ cho mà không ở nè they must buy nâng mong yeah wow cặp sử dụng lặng mơ cái lại Pubg Mobile nè ồ miên miên lẹ cả nạ dương ai cho cá tinh bài lẹ cả nạ nè Pubg purchase UC random item chả nữa nè bà trao mình tên lấy những phương cá tinh bài lạc nạ UC bà dường cho máu ok chúng mới nâng cá tinh lạc nạ UC cứ
អ្នកនចូលមកអ្នកនវាយ ID game មកនេះដូចឈ្មោះខ្ញុំនេះឈ្មោះ ID game ខ្ញុំណាខ្ញុំលេងមួយ Facebook អញ្ចឹងណាយ៉ាអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការទិញតាមរយៈ Smart ក៏បានអ្នកនអាចធ្វើការទិញតាមរយៈ PayPay បើអ្នកនមាន account PayPay ទិញពេលខ្លះ PayPay មានការប្រម៉ូសិនអ្នកនអាចចំណេញបាទចំណេញ UC ចំណេញលុយចូលមកក្នុង account PayPay បានទៀតពិតជាអែមមែនតើអញ្ចឹងអាចធ្វើការទិញតាមរយៈដែលអ្នកនគិតថាអូយខ្ញុំចង់ទិញមែន20 ដុល្លារ25 ដុល្លារ19 ដុល្លារឬក៏5ដុល្លារតាមចិត្តអ្នកនរគ្នាទិញតែខាSIM Smart អូខេអ្នកនរអាចចុចទៅលើ SIM Smart ហើយអ្នកនរអាចធ្វើការចុចទិញមកបាទយើងចុច Play Now អូខេបន្តមកចូលមកអ្នកនរអាចវាយលេខទូរស័ព្ទអ្នកនរគ្នាចូលហើយចូលការបន្តទៅនឹងចេញលេខចំនួន3 4ខ្ទង់បាទឲ្យយើងធ្វើការបំពេញនៅពេលបំពេញអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបំពេញហើយគឺ UC នឹងរត់ចូលមកក្នុងហ្គេមយើងដោយអូតូម៉ាទិកតែម្ដងចូលមកក្នុងហ្គេមយើងដោយអូតូម៉ាទិកតែម្ដងអញ្ចឹងជាមួយនឹងការ top up មិនពិបាកទេអ្នកនរគ្នាគឺមានភាពងាយស្រួលហើយរហ័សតាន់ចិត្តហើយអ្នកនរគ្នាអាចចំណេញច្រើនបាទអាចចំណេញច្រើនជាមួយនឹងការ top up UC តែក្នុងនេះខ្ញុំមាន300 UC ជាងដែរដោយសារខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើការបង្ហាញអ្នកនរគ្នាជាមួយនឹងការ top up ទៅលើ Elite Pass ចាស់ចាស់មុនអញ្ចឹងណាយ៉ាអញ្ចឹងជាមួយនឹងការ top up សម្រាប់ Elite Pass ថ្មីហ្នឹងក៏អត់មានខុសគ្នាដែរដោយតែគ្នាទេបាទហើយដូចខ្ញុំប្រាប់ចឹងជាមួយនឹងការ top up ហ្នឹងគឺអ្នកណាធ្វើការ top up តាមរយៈ SIM Smart បច្ចុប្បន្នយើងប្រើបានតែជាមួយ SIM Smart ជាមួយនឹង PayPay ទេបាទអញ្ចឹងនៅប្រើបានតែ2គណនីឯងអញ្ចឹងនៅមានការ top up នៅវគ្គក្រោយនឹងមានការ update ទៅលើ SIM ផ្សេងៗជាច្រើនទៀតយ៉ាអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាបាទ complete ចាំធ្វើការ top up ទាំងអស់គ្នាទៅបើសិនជាអ្នកនរគ្នាចង់បាន skin ថ្មីថ្មីបាទវ៉ាវខ្ញុំមិនដឹងថាចេញមិនខ្ញុំខានលេងយូរណាបែកមិនអីមិនអីនេះអូនេះបាទអញ្ចឹងនេះគឺជា skin ច្រើនអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងទៅពេលអ្នកនរ top up គឺនឹងទទួលបានរបស់ជាច្រើនបាទខ្ញុំជឿថាអ្នកនរគ្នាប្រហែលជា top up មុនខ្ញុំ release video ហ្នឹងទៀតបាទវ៉ាវ៉ាន់ច្រើនមែនតើដែលខ្ញុំខានបើកយូរអូកប់សេរីរីរីអ្នកនរគ្នានេះបាទ skin ច្រើនវ៉ាវខ្ញុំខានលេងយូរដែរអ្នកនរបាទខានលេងយូរដែរអូនេះពាក់ឈុតនេះ18អេបាទមានមួកពាក់ឲ្យទៀតអូហូក្បាច់រាំអូហូបាទស្អីទៀតមានស្អីទៀតឡានហ្នឹង skin ឡានហ្នឹង skin ខ្ញុំមានមិនច្រើនទេអ្នកនរអូរាំនឹងចាក់ដោតផ្លូវចិត្តហ្មងរាំចាក់ដោតផ្លូវចិត្តហ្មងអូខេអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងយ៉ាវីដេអូនេះគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយសង្ឃឹមថាអ្នកនរគ្នាបាទនឹងធ្វើការ top up តាមរយៈ Codashop ហើយអ្នកនរគ្នាអាចមើលវីដេអូចាស់ចាស់ដែលខ្ញុំបង្ហាញជាមួយនឹងការ top up ទៅលើការទិញ UC នៅលើ website demesby បាទជាមួយនឹង Codashop អញ្ចឹងគឺយើងអាចធ្វើការ top up តាមរយៈ SIM Smart ឬក៏ account PayPay បានយ៉ាអរគុណច្រើនអ្នកនរគ្នាសម្រាប់ការទស្សនាវីដេអូមួយនេះជូនពរអ្នកនរគ្នាសុខសប្បាយសម្រាប់ fan Codashop ក៏ដូចជា fan Project និង fan Mobile Legend ក៏ដូចជា fan Pubg Mobile ទាំងអស់គ្នាផងដែរយើងនឹងជួបគ្នាវីដេអូក្រោយ See you next time everyone good luck all the time bye bye